Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Lạnh Mai Chi. Hôm nay mình có sửa chữa cái máy giặt này thì nó gặp cái ban bệnh báo lỗi về vấn đề của cái khóa cửa. Thì mình sẽ chia sẻ cho anh em cái cách kiểm tra cũng như là cái mà hay hư hỏng thường gặp ở những cái dòng máy sử dụng cái loại khóa cửa của máy giặt Toshiba như này. Thì đây là cái khóa của khách hàng. Đó. Thì đây là cái mạch điện và khóa của khách hàng. Thì cái mạch này nó có một cái tiền sử đó là bị gián tấn công rất là nhiều. Đó, thì hiện nay nó gặp cái bệnh liên quan tới báo lỗi của cái khóa, đó là lỗi E2-3. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta kiểm tra sàng lọc để xác định hư hỏng ở tại đâu, cũng như là cái hư hỏng mà hay gặp phải đối với cái dòng máy sử dụng cái khóa như này. Rồi, sau đây mình sẽ cắm điện để mình thử cho các bạn xem. Đó, các bạn bật lên thì chúng ta để ý là cái khóa nó cứ tòi ra tòi vào như này. Các bạn để ý là cái khóa nó cứ tòi ra tòi vào như này. Rồi, rồi nó sẽ báo lỗi là -3 E2 hay đọc là E2-3 các bạn nhé. Hiện tượng của nó chính là cái khóa này nó cứ chạy ra chạy vào ở chế độ vắt hoặc là chế độ chốt an toàn cho cửa thì nó cứ chạy ra vào liên tục như vậy. Rồi thì trước khi đi vào chia sẻ cho anh em cách chúng ta kiểm tra sửa chữa thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là cái lỗi khóa cứ chạy ra chạy vào này, thì cái lỗi này gọi là cái lỗi của cái khóa cửa, thì nó chia thành hai cái nguyên nhân. Nguyên nhân thứ nhất là hư hỏng thuộc về bản thân cái khóa cửa này, không báo được tín hiệu về cho bo mạch, cho vi xử lý trên bo. Thứ hai là hỏng cái đường truyền hoặc là cái linh kiện mà của cái tín hiệu báo về của cái khóa này nằm trên bo. Tức là chúng ta chia thành hai cái loại hư hỏng, đó là hư hỏng thuộc về khóa và hư hỏng thuộc về mạch điện. Thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các em chúng ta sẽ làm sao để có thể kiểm tra và sàng lọc được là nó hư hỏng tại đâu đối với ban bệnh này. Rồi, quay trở lại với cái mạch Toshiba B1000. Con này là model là B1000 nhưng mà người ta sử dụng cái bo là B1001 các bạn nhé. Đối với Toshiba thì các bạn nhìn lên trên cái miếng nhựa nhỏ nhỏ này, người ta sẽ in cho mình luôn là cái model máy là gì. Đây ví dụ ghi B1001 thì là máy 1001, thì B1000 và B1001 thì dùng chung nhau được bo. Thì cái ban bệnh này thì nó sử dụng chung trên cả, nó thiết kế giống nhau trên cả máy E920, B1000, B1001 và các dòng máy B1050, tức là máy 10,5 cân thì nó giống tương tự nhau thôi. Kể cả dòng A800 thì thiết kế cũng tương tự nhau ở cái vấn đề của khóa 4 giây như này. Tức là những cái bo mạch của dòng Toshiba sử dụng khóa 4 giây như này thì họ thiết kế gần như là giống nhau. Thế thì quay trở lại với cái ban bệnh này thì mình chia sẻ cho các bạn là chúng ta sẽ khoanh vùng ra, là đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra xác định xem là hư hỏng thuộc về cái khóa hay là thuộc về cái mạch điện. Thì như các bạn đã biết đấy, đây thì cái khóa này thì cái motor khóa cửa này thì nó có hai cái rắc chân to và hai rắc chân nhỏ. Thì hai rắc chân nhỏ là hai rắc cấp điện 220 cho cái motor khóa nằm ở bên trong cái khóa này, một cái motor điện. Thế còn hai cái rắc chân to hơn này thì nó là hai cái tiếp điểm ở bên trong cái khóa này. Thì như các bạn đã các bạn đã biết rồi, thì nó chỉ có thể xảy ra hai cái trường hợp hư hỏng liên quan tới khóa. Một là cái tiếp điểm này nó không tiếp xúc, nó bị mô ve bên trong, và khi cái motor nó chạy là nó không đóng được cái tiếp điểm này, báo về cho bo mạch biết. Hai là trường hợp thứ hai là bị hư hỏng liên quan tới cái cuộn điện này. Nếu như cuộn điện này chết tức là motor khóa sẽ không chạy được, đúng không ạ? Nhưng mà trường hợp này rất là ít xảy ra. Thế để chúng ta xác minh sàng lọc xem là hư hỏng hay không, chúng ta sẽ đồng hồ chúng ta đo. Trong một số trường hợp ấy là các bạn thấy là cái tiếp điểm này đóng tốt nhưng mà vẫn báo lỗi, bo mạch không hỏng, thì bản thân cái khóa đó là mình chia sẻ kinh nghiệm cho các bạn, đó là do cái motor khóa bên trong này nó hoạt động lâu ngày ấy, thì cái bộ phận bánh răng của nó bị dơ dạo, dẫn đến là nó chạy không đúng nhịp. Cái thời gian đóng tiếp điểm này là gì? Ngoài cái thời gian chờ đợi để người ta lập trình trên bo, cho nên là cái trường hợp mà tiếp điểm vẫn đóng tốt, bo mạch không hỏng mà vẫn là gì? Mà vẫn là hư hỏng khóa là ở chỗ đó là do cái motor, chúng ta thay cái motor là khỏi. Trong một số trường hợp thì nó sẽ xảy ra như vậy. Thì đó là cái kinh nghiệm sửa chữa của mình. Chứ nhiều bạn là thấy là gì? Bo không hỏng
tiếp điểm tốt mà vẫn báo lỗi khóa thì không biết tại đâu. Thì trong trường hợp mà bo mạch tốt thì các bạn cứ thay cái khóa khác để sàng lọc. Còn sau đây thì mình chia sẻ cho các bạn, chúng ta sẽ xác minh xem là lỗi tại khóa hay tại bo mạch. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ cắm dây điện này cái lại cái bo này. Thì hai cái chân nhỏ này là hai dây chân cấp điện 220, thì nó là hai cái dây xanh và vàng, thì các bạn có thể cắm thế nào cũng được, đổi chỗ cho nhau thoải mái các bạn nhé, không liên quan gì. Hai cái chân nhỏ này chúng ta có thể đổi chỗ cho nhau bình thường mà không liên quan gì, vì nó là chân cấp điện 220 cho khóa hoạt động. Còn hai cái chân to này thì nó là hai chân tiếp điểm báo về, thì chúng ta cắm thế nào cũng được các bạn nhé. Thì để xác minh hư hỏng khóa hay không thì chúng ta sẽ cắm điện vào, chúng ta bật máy lên và chúng ta đo xem là cái tiếp điểm này nó có vật làm việc được hay không. Rồi mình mở nguồn lên này thì các bạn thấy là khóa nó chạy đúng không ạ. Mình rút điện ra rồi thì các bạn thấy là đấy, khóa nó khi cái motor khóa nó cứ chạy đi chạy lại thì cái tiếp điểm nó, mình mở lại này. Rồi các bạn đo vào tiếp điểm mà các bạn thấy là gì, nó vẫn báo về tốt như này. Đó, khá là nhanh. Đây, các bạn nhìn ý đồng hồ, mỗi lần cái khóa nó chạy ra chạy vào thì cái tiếp điểm nó vẫn đóng mạch tốt các bạn nhé. Rồi thì mình xác định hư hỏng là cái tiếp điểm bên trong khóa này là tốt đúng không ạ. Một điều nữa mình sẽ đo để chia sẻ cho các bạn là trước khi mình sửa chữa thì mình sẽ đo cho bạn thêm, là các bạn sẽ đo cho mình là hai cái dây đỏ này xem là nó có điện áp ở đây không. Ngược dây này. Đó, các bạn thấy là được khoảng gần 3V đúng không ạ. Theo như cái đồng hồ thì các bạn sẽ thấy là hiện tại là khoảng 2V8 ở hai cái chân này. Thì lát nữa sửa xong các bạn sẽ, tại sao mình lại sở dĩ mình đo cho các bạn xem, thì lát nữa sửa xong mình sẽ chia sẻ cho các bạn là chúng ta đo ngay vào đây chúng ta sẽ biết được là hỏng mạch hay hỏng khóa rồi nhé. Thì trước khi đi vào sửa chữa thì mình sẽ thay thử một cái khóa mới. Đây là mình có một cái khóa mới để sẵn rồi, đây là khóa mới tinh các bạn nhé. Để mình cắm cho các bạn xem là nếu chúng ta đi sửa chúng ta có đồ cắm sàng lọc thì cũng là một phương pháp giúp ta sàng lọc hư hỏng nhanh hơn. Thì đây mình sẽ cắm một cái khóa mới cho các bạn xem là khóa mới thì nó có còn báo lỗi hay không. Đó, vẫn thụt ra thụt vào đúng không ạ. Rồi, như vậy là nguyên nhân là không phải là hư hỏng do khóa đúng không ạ. Thôi thì đi vào cái vấn đề chính luôn, là mình sẽ chia sẻ với các bạn là cái lỗi này sau khi mình xác định là nó hư hỏng liên quan tới mạch điện đúng không ạ, thì nó hư hỏng cái gì ở trên cái mạch điện này, và cái ban bệnh lỗi về vấn đề khóa hay nằm ở đâu nhất. Thế thì sau khi thử cho các bạn xem thì cái lỗi xác định của chúng ta là hư hỏng liên quan tới mạch điện. Thì các bạn thấy là cái khóa nó có hai cái dây màu đỏ, chính là hai cái dây sẽ cắm vào cái tiếp điểm. Thì trong hai dây này sẽ có một dây là gì, lấy từ dương ở nguồn 5V, và khi cái khóa đóng thì nó sẽ đưa cái tín hiệu 5V đó về IC vi xử lý. Trên đường đi của nó thì nó sẽ đi qua một vài linh kiện nữa, đó là điện trở và diode. Thế thì hai cái dây này thì các bạn quan sát cho mình là cái vị trí lấy dây của nó ở đây. Thì cái dây nằm gần con tụ này là dây dương nguồn 5V này. Cái dây nằm xa đây thì là cái dây sẽ là tín hiệu báo về. Thì nó sẽ chạy lòng vòng cái đường mạch đi qua đây và nó ra cái chân số 2. Chúng ta đếm từ dây đỏ đếm ra, thì dây đỏ là 1 thì nó sẽ chạy qua dây thứ hai về bên bo vi xử lý. Đó, thì mình đo cho các bạn xem là nó chạy sang cái chân số 2. Chúng ta đo vào chúng ta thấy nó thông mạch tốt, là tín hiệu dây điện mạch điện là tốt đúng không ạ. Đó, các bạn thấy thông kim chưa? Như vậy là gì? Nó chạy lòng vòng qua đây, đi qua cái dây, cái cầu dây cáp này ở chân số 2, đếm từ dây đỏ ra. Thì dây đỏ là 1. Chúng ta đếm dây đỏ là 1. Cái dây thứ hai chính là cái dây tín hiệu báo về của cái khóa đúng không ạ? Đó. Thế thì sau khi đi qua cái dây số 2
về bên bo mạch, tại vì IC vi xử lý thì nằm ở bên này đúng không ạ? Đây thạch anh dao động này, thì đây người ta đã từng sửa một lần, thợ người ta cũng đổ keo rồi, thì có thể là bạn thấy là dán giếc rất là bẩn đúng không ạ? Thì trên đường trước khi về IC vi xử lý thì nó đi qua một vài con tụ trở, và đặc biệt nó sẽ đi qua cái con linh kiện mà nằm ở chỗ này, đó là con diode dập xung. Thì nó rất hay bị hư hỏng con diode này, bị rò, do là dán nó tấn công thì dẫn đến nó bị rò, hoặc là bản thân con diode đấy nó bị hư hỏng sẽ dẫn đến là báo lỗi về vấn đề khóa. Thì mình sẽ đào lên luôn các bạn, mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm cho anh em luôn. Khi các bạn gậy keo, các bạn phải để ý cẩn thận, tại vì linh kiện nó thì nó nằm dưới lớp keo, chúng ta gậy không cẩn thận có thể sẽ làm đứt gãy những linh kiện không liên quan tới cái ban bệnh mà chúng ta đang sửa chữa. Rồi thì mình cạy keo sạch sẽ đã, xong mình chia sẻ tiếp cho anh em. Đây, sau khi mình đã cạy keo đi, mình nạy keo đi, thì các bạn sẽ thấy là ở đây chúng ta có 3 con linh kiện tại cái vị trí cái phím tắt nguồn này. Đây là phím tắt nguồn các bạn nhé, đây là phím khởi động này. Thì các bạn để ý là từ phím tắt nguồn ra chúng ta sẽ có một con trở, đúng không ạ? Một con điện trở, 2 con diode thủy tinh. Thì cái con đường linh kiện khóa đi qua, sau khi đi qua cái cầu dây số 2 từ cái cáp này thì nó sẽ chạy về vi xử lý. Trên đường về vi xử lý thì nó đi qua một vài con chợ cũng như là con diode dập xung. Thì nó sẽ đi qua cái con diode thủy tinh mà đếm từ gần con chợ nhất, tức là con diode này. Đấy, đây là con chợ này các bạn này, con điện chợ này. Con diode thủy tinh này. Thì con diode này nó là một loại diode tách sóng các bạn nhé. Nếu mà các bạn hỏi mua thì nó là một dạng diode thủy tinh 41, 48 hoặc là diode tách sóng. Người ta sẽ bán cho mình. Đó thì nó sẽ có thể là nó bị hư hỏng do con diode này, làm cho cái tín hiệu khóa nó bị sai. Cho nên là vi xử lý nó không nhận dạng ra được. Thì sau đây thì mình đã nạy keo rồi, và mình sẽ đo cho các bạn xem, và chúng ta sẽ cắt một chân nó đi để chúng ta đo. Chúng ta có thể dùng thang X1, X10, các bạn thấy là kim lên này, đảo que này. Đo trong mạch chúng ta đo X1 hoặc X10 các bạn nhé. Thì các bạn thấy là đo thang X10 thì nó ở cái chiều còn lại là nó kim nó lên khoảng tầm 2 ohm, lên số 2 đúng không ạ? Như vậy mình nghi ngờ là nó bị rò. Thì mình sẽ cắt chân nó đi. Mình sẽ cắt một chân. Mình sẽ cắt một chân nó ra. Đó. Mình cắt một chân là mình gãy nó lên như này. Chúng ta cắt một chân lên chúng ta đo, nếu mà trường hợp nó hư hỏng thì chúng ta sẽ cắt chân còn lại để chúng ta thay thế, còn nó không hư hỏng thì chúng ta vẫn có thể hàn lại được các bạn nhé. Đây, sau khi cắt chân đi rồi thì chúng ta sẽ dùng thang cao. Vì cắt đi một chân rồi thì nó không liên quan trong mạch, thì các bạn có thể dùng thang cao các bạn đo cho mình. Đây là chiều thuận này, chiều thuận kim lên đúng không ạ? Chúng ta đảo que này. Đó, các bạn thấy là gì? Kim đảo qua que, kim không lên đúng không ạ? Chúng ta sẽ cắt tiếp cho mình con diode thứ hai. Mình sẽ đo lại. Rồi, chúng ta sẽ cắt tiếp cho mình con diode thứ hai này. Tại vì cái tín hiệu nó đi chung qua một chân của cả hai con này luôn. Đó, bây giờ con phía dưới các bạn nhé. Cái tín hiệu nó đi về, nó sẽ đi qua cái đầu này, có cả hai con đi qua, cái tín hiệu đi qua phía đầu, mà cái đầu của hai con này là nó hàn chung nhau một đường mạch, tức là nó thông nhau. Mình thì mình sửa mạch nhiều rồi cho nên mình đã biết. Thì cái mạch này hiện tại mình chưa có cắt ra, mình sẽ đo ở trên mạch này cho các bạn luôn. Đấy, như vậy là nó bị rò cái con nằm phía dưới, tức là cái con chợ này, xong đến con diode thứ nhất nó không rò, nó rò con dưới các bạn ấy, con giáp với con bóng bán dẫn này này. Đấy, mình đo cho các bạn xem này. Đây, kim lên đúng không ạ? Rồi, đảo que này.
Mình gãy một chân lên rồi thì chúng ta đo thang cao thoải mái luôn. Rồi, như vậy là mình đo thang cao thì cái con diode phía dưới này cả hai chiều cùng lên, như vậy là do. Còn cái con trên chúng ta đo cả hai chiều nó không lên này. Vẫn thang đo đó các bạn nhé. Chúng ta đo này. Đó, không lên đúng không ạ? Ta đảo que này. Nó chỉ lên có một chiều thôi. Như vậy anh ta xác định là nó bị hư hỏng con diode phía trên này. Mình sẽ tiến hành thay thế nào, mình thử lại cho các bạn xem. Đây. Sau khi mình đã thay thế con diode khác thì mình hàn lại cái con diode mà nó không, con phía trên này thì nó không hư hỏng thì mình sẽ hàn lại, và mình chỉ thay con phía dưới bị hư hỏng thôi. Thì mình sẽ thử máy xem là nó đã chạy được hay chưa. Đây là cái khóa của khách các bạn nhé. Rồi, mình sẽ cắm điện vào, chúng ta sẽ thử xem. Đấy, các bạn thấy chưa? Cái khóa nó chỉ chạy ra có một cái xong rồi nó đứng lại luôn, và nó hết báo lỗi E2-3 rồi đúng không ạ? Mình thử lại này. Đó, khi mà mình thử lại mà cái khóa, cái vi xử lý nó đã nhận được tín hiệu khóa một lần rồi thì nó sẽ không cấp điện nữa, mà chúng ta phải thử chức năng vắt. Đó, mình thử chức năng vắt. Khi nào nó chuyển bị vắt thì nó sẽ cấp điện cho cái khóa. Đó, các bạn thấy nó chốt khóa đúng không ạ? Mình bấm tạm dừng này thì nó lại đóng vào này. Như vậy là đã ok rồi đúng không ạ? Và đây, mình phía sau này mình vẫn để nguyên các bạn nhé, chưa hề cắt gì nhá. Đó, vẫn nguyên xi luôn. Thế thì lúc nãy mình có chia sẻ cho các bạn là trước khi ta sửa chữa thì mình có đo hai cái dây đỏ này thì các bạn thấy điện áp vào khoảng tầm 3,8V đúng không ạ? Thì tại sao mình nói là tí nữa sửa xong thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là tại sao mình đo để mình biết là hỏng bo hay hỏng khóa. Thế thì đây, mình rút ra đã này. Mình đo vào đây lúc nãy là được 2,8 trước khi sửa đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ đo lại cho các bạn xem là nó được khoảng bao nhiêu vôn ở đây. Đó, các bạn thấy có sự khác biệt gì không ạ? Đó là khi mà chúng ta đo đây mà nó có khoảng 5V. Mặc định theo nhà sản xuất thì bắt buộc là phải có 5V đúng không ạ? Tại vì một chân là nối nguồn 5V, một chân là đường về vi xử lý. Thì các bạn đo vào đây nó còn 5V. Thì điều đó chứng tỏ là cái bo mạch không bị hư hỏng mà hỏng cái khóa thôi đúng không ạ? Thì lúc nãy trước khi sửa chữa thì mình đo thì các bạn thấy được khoảng tầm 2V8 đúng không? Thì mình đã biết là nó hư hỏng bo rồi chứ không phải hư hỏng khóa. Tuy nhiên mình có thay thử khóa để cho các bạn tham khảo thôi. Thì bây giờ mình sửa xong thì mình sẽ đo lại để cho các bạn hiểu được cái chỗ lúc đó mình nói là vì sao mình đo vào đây mình biết được. Đó, thì sau khi mình sửa xong thì các bạn thấy là mình đo lại là có 5V đúng không ạ? Còn lúc trước khi sửa đo được 2,8V. Và khi mà chúng ta đo vào đây mà điện áp nó không đúng, không có 5V hoặc nó bị sai khác thì chắc chắn là bị hư hỏng bo, thì có thể là hư hỏng cái linh kiện trên đường về. Thì cái bệnh này thì mình cũng sửa rất là nhiều rồi, nhưng hôm nay mình có thời gian mình quay clip chia sẻ cho anh em. Đó, nó chỉ bị hư hỏng cái con diode tách sóng ở đây thôi. Thì cái loại diode này thì các bạn sử dụng cái loại mã 4148, tức là bắt buộc chúng ta phải sử dụng loại diode thủy tinh là diode tách sóng các bạn nhé. Có thể dùng mã khác cũng được. Tuy nhiên là các bạn không thể sử dụng cái loại diode thông thường là diode đen đen, diode bán dẫn mà nó là 4007 hoặc gì đó để thay thế được, vì cái loại này là loại diode tách sóng. Thì chúng ta sẽ lấy ở vỉ cũ hoặc là chúng ta mua con 4148 chúng ta lắp vào là ok thôi. Rồi, như vậy là mạch đã chạy ok rồi thì mình sẽ tiến hành lắp trả lại cho khách hàng thôi. Thì đây là cái bo mạch của cái khách hàng của mình chứ không phải của thợ. Thì mình cũng xin kết thúc cái video chia sẻ tới đây và xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình, và xin chúc tất cả các bạn ta sẽ sửa chữa thành công cái bàn bệnh lỗi E2-3 này tương tự ở trên các máy khách hàng của các bạn, và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn nhé.